Về mặt thiết kế các cấu trúc đáng tin cậy, một trong những ý tưởng thực sự hữu ích là sử dụng phép tích chập 1x1. Bây giờ bạn có thể tự hỏi, phép tích chập 1x1 làm gì? Đó không phải chỉ là phép nhân với các số sao. Điều đó có vẻ như là một việc buồn cười để làm. Hóa ra, nó không hoàn toàn như vậy. Hãy xem xét. Đây là một bộ lọc 1x1, đặt một số 2 ở đó. Và nếu bạn lấy ảnh 6x6 này, 6x6x1, và chập nó với bộ lọc 1x1x1 này, bạn cuối cùng chỉ lấy ảnh và nhân nó với 2. Vì vậy, 1, 2, 3 cuối cùng là 2, 4, 6 và cứ tiếp tục như vậy. Và vì vậy, phép tích chập bằng bộ lọc 1x1 có vẻ không đặc biệt hữu ích. Bạn chỉ cần nhân nó với một số nào đó. Nhưng đó là trường hợp của ảnh kênh 6x6x1. Nếu bạn có 6x6x32 thay vì nhân 1, thì phép chập với bộ lọc 1x1 có thể làm điều gì đó hợp lý hơn nhiều. Và cụ thể, những gì phép chập 1x1 sẽ làm là nó sẽ xem xét từng vị trí trong số 36 vị trí khác nhau ở đây, và nó sẽ lấy tích từng phần tử giữa 32 số ở bên trái và 32 số trong bộ lọc, và sau đó áp dụng một phi tuyến tính giá trị cho nó sau đó. Vì vậy, để xem xét một trong 36 vị trí, có thể là một lát cắt qua khối này, bạn lấy 36 số này, nhân nó với một lát cắt qua khối như thế, và bạn cuối cùng có một số thực duy nhất, sau đó được vẽ trong một trong các đầu ra như thế. Và trên thực tế, một cách để nghĩ về 32 số bạn có trong bộ lọc 1x1x32 này là như thể bạn có một neutron đang lấy đầu vào là 32 số nhân mỗi số trong số 30 số này trong một lát cắt ở cùng vị trí chiều cao và chiều rộng. Nhưng 32 kềnh khác nhau này, nhân chúng với 32 trọng số, và sau đó áp dụng một phi tuyến tính ReLU cho nó, và sau đó xuất ra thứ tương ứng ở đó. Và tổng quát hơn, nếu bạn không chỉ có một bộ lọc, mà nếu bạn có nhiều bộ lọc, thì như thể bạn không chỉ có một đơn vị, mà nhiều đơn vị đang lấy đầu vào là tất cả các số trong một lát cắt, và sau đó xây dựng chúng thành một đầu ra là 6x6 nhân số lượng bộ lọc. Vì vậy, một cách để nghĩ về phép chập 1x1 là về cơ bản nó có một mạng neutron được kết nối đầy đủ áp dụng cho từng vị trí trong số 62 vị trí khác nhau. Và những gì mạng neutron được kết nối đầy đủ này làm là nó nhập vào 32 số và nó xuất ra, bạn biết đấy, số lượng bộ lọc đầu ra. Vì vậy, tôi đoán tùy thuộc vào ký hiệu, đây thực sự là NC của L+1 nếu đó là lớp tiếp theo. Và bằng cách thực hiện điều này ở mỗi vị trí trong số 36 vị trí, mỗi vị trí trong số 6x6 vị trí, bạn cuối cùng có một đầu ra là 6x6 nhân số lượng bộ lọc. Và điều này có thể thực hiện một phép tính khá không tầm thường trên khối đầu vào của bạn. Và ý tưởng này thường được gọi là phép chập 1x1, nhưng đôi khi nó còn được gọi là mạng trong mạng. Và được mô tả trong bài báo này bởi Min Lin, Kang Chen và Zuchen Yang. Và mặc dù các chi tiết về cấu trúc trong bài báo này không được sử dụng rộng rãi, ý tưởng về phép chập 1x1 này, hoặc đôi khi được gọi là ý tưởng mạng trong mạng, đã rất có ảnh hưởng, và đã ảnh hưởng đến nhiều cấu trúc mạng neutron khác, bao gồm cả mạng Inception, mà chúng ta sẽ thấy trong video tiếp theo. Nhưng để cho bạn một ví dụ về nơi phép chập 1x1 hữu ích, đây là một điều bạn có thể làm với nó. Giả sử bạn có một khối 28x192. Nếu bạn muốn thu nhỏ chiều cao và chiều rộng, bạn có thể sử dụng một lớp tổng hợp, vì vậy chúng ta biết cách thực hiện điều đó. Nhưng nếu số lượng kềnh đã trở nên quá lớn và bạn muốn thu nhỏ nó thì sao? Làm thế nào để bạn thu nhỏ nó thành một khối có kích thước 28x28x32? Chả những gì bạn có thể làm là sử dụng 32 bộ lọc có kích thước 1x1. Và về mặt kỹ thuật, mỗi bộ lọc sẽ có kích thước 1x1x192, bởi vì số lượng kềnh trong bộ lọc của bạn phải khớp với số lượng kềnh trong khối đầu vào của bạn.
nhưng bạn sử dụng 32. Bộ lọc và đầu ra của quá trình này sẽ là một khối 28 x 28 x 32. Vì vậy, đây là một cách để cho phép bạn thu nhỏ NC, trong khi các lớp tổng hợp chỉ được sử dụng để thu nhỏ NH và NVF, chiều cao và chiều rộng của các khối này. Và chúng ta sẽ thấy sau này ý tưởng về phép chập 1 x 1 này cho phép bạn thu nhỏ số lượng kênh và do đó tiết kiệm tính toán trong một số mạng. Nhưng tất nhiên, nếu bạn muốn giữ số lượng kênh ở 192, điều đó cũng tốt. Và hiệu ứng của phép chập 1 x 1 là nó chỉ thêm tính phi tuyến. Nó cho phép bạn học một hàm phức tạp hơn của mạng của bạn bằng cách thêm một lớp khác nhập vào 20 x 20 x 192 và xuất ra 20 x 20 x 192. Vì vậy, bây giờ bạn đã thấy cách phép toán chập 1 x 1 thực sự thực hiện một phép toán khá không tầm thường và cho phép bạn thu nhỏ số lượng kênh trong các khối của mình, hoặc giữ nguyên, hoặc thậm chí tăng nó nếu bạn muốn. Trong video tiếp theo, bạn thấy rằng điều này có thể được sử dụng để giúp xây dựng mạng Inception. Hãy chuyển sang video tiếp theo.